Chào các bạn, hiện bây giờ đang là buổi sáng chủ nhật nha các bạn, tại quần đảo Hải Tặc. Phía sau lưng mình là khu homestay Treasure nha, Treasure homestay tại quần đảo Hải Tặc. Còn đây là cái chỗ hôm qua mình đã lặn bắt ốc này các bạn. Hôm qua mình lặn được 1 kg ha, 3 loại ốc, ốc bắt ngọc nè, ốc gai nè và ốc nón nha các bạn. Ký mà mình thả hết về biển rồi. Sáng nay mình tiếp tục ra đây mình chơi nha. Và bây giờ đang là 10 giờ sáng, nước lên khá cao nha các bạn. Sóng là cũng nhẹ nhẹ tại vì nó có cái bờ kè này nè, nó trắng bớt cũng đỡ đỡ. Mình không có dám ra xa đâu, mình chỉ ở gần bờ thôi, cách chừng 1-2 mét thôi, tới ở chừng nước cỡ eo mình thôi à. Ra xa nguy hiểm nha các bạn. Rồi bầu trời thì các bạn nhìn nè, sáng nay mưa rất to, đằng xa xa kia mưa to các bạn thấy không, xa xa kia đang mưa rồi. Wow, nói chung là thời tiết là không có tốt lắm cho đi lặn biển nha các bạn. Lặn biển là phải nắng lên thật cao, nước trong xanh nhìn dưới đáy luôn, bơi nó mới lặn mới sướng. Còn bây giờ là mình thích thì mình lặn thôi, nhưng mà thời tiết không có phải là lý tưởng lắm nha. Mình đã sẵn sàng, mời các bạn xuống biển với mình nha.
tiết rất xấu, tầm nhìn rất kém, tầm nhìn rất kém các bạn ơi. Trời mưa. Phải lên bờ thôi. Trời mưa, tầm nhìn cực kém luôn nha. Mưa. Thôi mình lên bờ nha. Tầm nhìn kém không thấy gì hết. Tầm nhìn quá kém luôn. Tầm nhìn rất kém. Cái này không bơi được rồi, không lặn được. Mình lên bờ nha các bạn. Với lại hôm qua mình có, lúc mà thả mấy em ốc đi á, mình có dặn là các em đi xa bờ chút xíu, đừng có lại gần bờ nha. Gặp lại anh thì có duyên thì gặp lại thôi, nhưng mà thôi các em đi xa xa bờ chút xíu nha. Cho nên là hôm nay mình không thấy con nào hết. Các em đang nghe lời ghê luôn. Đi thật xa bờ nha các em. Đó.